Hello các bạn, hôm nay mình mới ra video mới nè. Ok, bây giờ mình sẽ ra video nha. Ok, hôm nay mình sẽ mở hộp túi y tế gia đình. Đây là hộp của Sacombank tặng. Cái này thì không cần đến keo, mình cần kéo về ở trong á, nó ở trong. Cái này thì không có băng keo gì hết cả, chỉ có cái hộp vậy thôi. Mình sẽ mở ra nha. Ba mình cho mình ấy. Nãy giờ mình thấy rồi nha mọi người. Đó, mọi người thấy rồi đấy. Đây là cái hộp của nó, ở trong trống rỗng luôn. Đây, ở sao đây mình sẽ dùng cái hộp này để đựng squishy đây. Ok, đây cái hộp đó này. Bây giờ bên trong thì mình sẽ cắt cái lớp bao bì bên ngoài nha. Xin phép mọi người cho mình ngồi dậy nha, mình đau bụng quá. Ok, mình sẽ cắt ra. Mình nếu như mình muốn ở đây nó có một cái lớp mình không cần cắt luôn. Để một xíu để ra mình cần không cần cắt nha mọi người. Đây nó có, đầu tiên thì mình thấy được là hai cái ngăn này. Cái ngăn này nó bị quý là một chỗ, làm sao đâu. Ở đây nó có một ngăn, ở trong đây nó có một ngăn, bên đây nó có thêm hai cái bên đây. Giờ mình sẽ sắp xếp bỏ squishy vào đây nha. Đầu tiên thì squishy lớn thì mình sẽ bỏ vào ngăn lớn, squishy nhỏ thì mình sẽ bỏ vào ngăn nhỏ. Đây là ngăn to, mình sẽ bỏ vào. Đây squishy vừa mình sẽ bỏ vào ngăn vừa, squishy nhỏ thì mình sẽ bỏ vào ngăn nhỏ luôn. Đây, đây là tất cả squishy của mình đấy. Đây, ok, các bạn đợi một chút xíu nha. Thì bây giờ mình sẽ giới thiệu lại squishy luôn. Đầu tiên thì mình sẽ có squishy panda. Đó, đây là squishy bánh su. Nếu chị nào mình được mua squishy thì mình sẽ ra video tiếp tục. Đây là squishy cây kia một tầng, squishy nấm bình sữa. Mỗi cái squishy mình đều bỏ một cái bọc rất là đã luôn nha. Mình không có bán nha mọi người nha. Mình sẽ đóng lại. Đúng rồi, đúng rồi. Đấy là cái hộp đựng squishy của mình. Thì từ nay mình sẽ không sợ mất squishy rồi. Mình bỏ vào cái hộp này, xong mình sẽ bỏ vào cái hộp này cho nó tiện. Nãy giờ mình nói rất là nhỏ. Các bạn nhớ gắn tai phone để nghe nha. Ok, video của mình đến đây cũng đã kết thúc. Tạm biệt các bạn. Các bạn nhớ like, chia sẻ và subscribe kênh của mình nha. Hãy nhớ bấm nút đăng ký ở bên dưới. Và các bạn hãy nhớ bấm đăng ký, xong các bạn hãy một cái chuông. Các bạn hãy bấm một cái chuông và làm theo các phương thức yêu cầu của máy. Ok, thì video của mình đến đây đã kết thúc. Tạm biệt các bạn. Các bạn nhớ like, chia sẻ và subscribe kênh của mình nha. Bye bye.